Hôm nay tôi chia sẻ 3 cái vấn đề lớn mà bộ phận đào tạo thường gặp phải khi quản lý cái việc đào tạo cho chuỗi. Cái vấn đề đầu tiên đó là thiếu hụt số lượng học viên theo cái quy định cho một lần đào tạo, hoặc là các cái bộ phận khác yêu cầu là đào tạo khẩn cấp cho cái người nhân viên mới để chữa cháy trong cái trường hợp là thiếu cái nhân sự ra chiến trường. Cái vấn đề này thường xảy ra đối với những cái hệ thống mở chi nhánh số lượng lớn mà trong cái thời gian ngắn. Và cái điều này gây ra cái trở ngại cho phòng đào tạo, đó là phòng đào tạo thiếu cái thời gian để đào tạo hoàn chỉnh cho cái người nhân sự mới này. Và khi chúng ta giải quyết được cái vấn đề trở ngại này thì công ty có thể tự tin để mở cái chi nhánh số lượng lớn trong thời gian ngắn. Cái cách chúng ta giải quyết đó là nếu như một cái người nhân sự mới họ vào đúng cái thời điểm và được có đủ cái thời gian theo đúng cái quy định để đào tạo, thì chúng ta sẽ đào tạo theo cái tiêu chí là đúng và đủ. Còn đối với cái nhân sự mà vào sau thiếu cái thời gian để đào tạo, nhưng mà chúng ta vẫn cần phải rút ngắn cái khoảng cách để giữa hai cái người này có thể cùng ra chiến trường một lúc, thì chúng ta đào tạo theo tiêu chí là đúng và cần. Và cái tiêu chí này, nội dung rút ngắn này là cái việc đã được thỏa thuận cái mức độ ưu tiên đào tạo với các cái trưởng phòng ban mà yêu cầu đào tạo. Đồng thời là cái nhân sự vào sau đó thiếu cái số giờ đào tạo và thiếu cái nội dung học thì sẽ được sắp xếp cái lịch học bổ sung các anh chị ha. Rồi tới cái vấn đề thứ hai, đó là cái tình huống là phòng đào tạo được yêu cầu là phải đào tạo khẩn cấp một cái nội dung unplanned cho nhân viên, nội dung không nằm trong kế hoạch cho nhân viên của một bộ phận khác. Vậy thì cái vấn đề ở đây là chúng ta cần phải làm sao cho nội bộ cái phòng ban họ tự đào tạo lẫn nhau, bởi vì đôi khi có những cái việc unplanned mà khẩn cấp thì không thể nào mà phòng đào tạo xoay trở kịp. Thì điều quan trọng nhất là nội bộ phòng ban phải đào tạo được cho nhau. Nhưng cái trở ngại ở đây là cái người key person của cái phòng ban đó họ thiếu cái sự tự tin, thiếu cái tài liệu, thiếu cái cảm giác an toàn khi mà họ thực hiện cái đào tạo, bởi vì họ không phải là một người đào tạo có kinh nghiệm và chuyên nghiệp, họ thiếu cái sự tự tin đó. Như vậy thì phòng đào tạo phải làm gì để nội bộ phòng ban đào tạo được cho nhau, tại vì chỉ khi nội bộ phòng ban tự đào tạo được cho nhau thì mới mang lại được cái giá trị cho công ty, đó là khống chế được cái tác động tiêu cực của cái tình huống phát sinh xảy ra. Thì cái cách mà chúng ta xử lý sẽ như thế này, đó là để giải quyết cái vấn đề là họ lo sợ họ không có tài liệu thì phòng đào tạo sẽ cần phải có người để hỗ trợ họ làm tài liệu. Vấn đề thứ hai đó là để đảm bảo an toàn cho họ thì cái nội dung á, phải được phòng đào tạo xác nhận với cái quản lý trực tiếp của cái người key person. Và cái thứ ba, để cho họ tăng cái sự tự tin thì phòng đào tạo cần tổ chức đây là một cái lớp học theo cái hình thức là chia sẻ, để cho họ cảm thấy là không bị bó buộc quá về hình thức và họ cảm thấy tự tin hơn khi mà chia sẻ. Rồi, cái vấn đề thứ ba đó là cái vấn đề về xê dịch kiến thức theo cái thời gian trong cái quá trình sử dụng hoặc là trong cái quá trình tương tác với khách hàng. Cái tình trạng này rất là thường xảy ra đối với các nhân viên mà thường phải tương tác với khách hàng. Và điều này cũng cực kỳ bình thường khi mà lượng kiến thức nhận được trong cái thời điểm là được đào tạo đó, và cái thời điểm mà họ dùng lâu dần, họ quên dần theo thời gian, chuyện này rất là bình thường. Như vậy thì cái làm sao chúng ta giảm bớt cái sự xê dịch này và khống chế được nó, tại vì chỉ khi chúng ta khống chế được nó thì chúng ta mới gia cố được các cái lỗ hổng về kiến thức và nâng cao các cái trải nghiệm của khách hàng. Còn nếu không, cái sự xê dịch càng xa và với cái biên độ càng lớn của cái hệ thống lớn thì cái biên độ này nó càng xê dịch càng cao dần theo thời gian, và lúc này sẽ gây ra cái trải nghiệm không tốt, sẽ sai về kiến thức sản phẩm và rất là nhiều cái vấn đề khác. Rồi, như vậy thì cái cách chúng ta xử lý là chúng ta sẽ có những cái gọi là những cái chốt
ví dụ như đối với các bộ phận thường xuyên tương tác đối với khách hàng đó, thì chúng ta cứ 3 tháng một lần cho họ làm lại cái bài quiz, bài test. Nếu trong trường hợp mà tại mỗi thời điểm này họ làm quiz, làm test á, mà không đạt được đúng yêu cầu thì chúng ta sẽ có cái tài khoản online cho họ học lại và họ test lại cái kiến thức đó các anh chị ha. Thì tôi vừa mới chia sẻ với các anh chị 3 cái vấn đề mà cái bộ phận đào tạo thường gặp phải khi mà quản lý cái việc đào tạo của chuỗi. Hy vọng điều này sẽ giúp ích cho các anh chị đang làm trong phòng đào tạo. Chúc cho các anh chị triển khai thành công và quản lý được rủi ro.